Khám phá bí ẩn về tình trạng độc thân của Đàm Tùng Vận, suy nghĩ thực sự đằng sau các ngôi sao nam. Một ghê hoa Galin thời kỳ đại học. Nổi bật đến mức khiến người ta phải khiếp sợ. Đàm Tùng Vận từng tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn rằng khi còn là sinh viên, cô chưa từng được con trai theo đuổi. Tuyên bố này ban đầu khiến nhiều cư dân mạng cảm thấy khó tin, làm sao một cô gái có ngoại hình dễ thương và tính cách hoạt bát lại có thể không được ưa chuộng. Câu trả lời không được tiết lộ cho đến khi một bức ảnh chụp anh hồi còn đi học khi anh 17 tuổi được công bố. Trong ảnh, cô ấy có mái tóc dài ngang vai và đội mũ bóng chày ngược. Đôi mắt trong trẻo và sống động, khuôn mặt có vẻ trẻ con và đầy đặn, nhưng lại toát lên khí chất lạnh lùng xa cách. Cư dân mạng than thở, ai dám theo đuổi chuyện này? Tôi sợ rằng đến cuối cùng. Chúng ta thậm chí, thời còn là sinh viên, Đàm Tùng Vận không chỉ xinh đẹp mà còn là học sinh giỏi. Cô đã học nhảy từ khi còn nhỏ. Có thành tích học tập xuất sắc và tính cách vui vẻ nhưng lại có hào quang nữ thần. Các chàng trai bị thu hút bởi cô, nhưng cũng cảm thấy áp lực vì sự xuất sắc của cô. Họ lo lắng rằng nếu lời tỏ tình của họ bị từ chối, họ sẽ thấy khó có thể duy trì ngay cả một tình bạn bình thường. Như một người hâm mộ đã nói đùa. Cô ấy giống như ánh trăng trắng trong tiểu thuyết thanh xuân mà chỉ có thể chiêm ngưỡng từ xa. Phải can đảm lắm mới có thể thích cô ấy. 2. Rào cản kép về sự nghiệp và tính cách. Chỉ tập trung vào bản thân và không có thời gian cho tình yêu. Sau khi bước vào ngành giải trí, con đường sự nghiệp của Đàm Tùng Vận gần như gắn chặt với sự nữ tính của cô. Từ cảnh cảnh trong The Best of Family, các diễn viên đã khắc họa sống động nhiều nhân vật trẻ tuổi với khuôn mặt dễ nhận biết. Khi làm việc với nam diễn viên kém mình 9 tuổi, cô cũng thể hiện sự hợp tác tốt, không hề có khoảng cách tuổi tác rõ rệt. Tuy nhiên, sự nữ tính này đã trở thành một nhãn mác vô hình trong hành trình cảm xúc của cô, khán giả đã quen với hình ảnh trong sáng của cô. Trong khi những người trong giới có xu hướng coi cô là chị hoặc em trai. Cô từng hợp tác với các ngôi sao nam như Bạch Tịnh Đình và Ngụy Đại Huân. Mối quan hệ của họ rất thân thiết nhưng chỉ dừng lại ở mức tình bạn. Ngụy Đại Huân từng thừa nhận trong một chương trình tạp kỹ, tính cách của Tống Vân rất hào phóng. Ở bên cô ấy giống như anh em vậy. Tôi thậm chí không dám nghĩ đến chuyện yêu cô ấy. Ngoài ra, Đàm Tùng Vân cực kỳ lý trí trong việc xử lý các mối quan hệ. Trong vở kịch sẽ không được so sánh với người thật, từ chối thổi phồng các vụ bê bối. Thậm chí còn khuyên người hâm mộ trong vở kịch phân biệt giữa cốt truyện và thực tế. Thái độ lý trí và kiềm chế này vô hình chung làm nản lòng những người theo đuổi tiềm năng. Điều đặc biệt quan trọng là Đàm Tùng Vận đã toàn tâm toàn ý cho sự nghiệp diễn xuất của mình, dốc hết sức lực và không quản ngại khó khăn. Sau khi mẹ cô qua đời đột ngột, cô đã rơi vào tình trạng khó khăn trong một thời gian, nhưng cuối cùng đã tự chữa lành thông qua vai diễn Lý Kiến Kiến. Cô thẳng thắn nói, chỉ có sống một cuộc sống tốt hơn, tôi mới có thể đáp ứng được kỳ vọng của mẹ tôi. Sự theo đuổi sự nghiệp dai dẳng này khiến cô khó có thể bị phân tâm và tập trung vào vùng cảm xúc riêng tư của mình. Như Tôn Lệ đã bình luận, cô ấy đã nói chuyện với các tác phẩm của mình và từ chối bị định nghĩa thực sự của các ngôi sao nam, nhiều sự trân trọng, ít sự can đảm. Trong ngành giải trí không thiếu những chàng trai đẹp và những cô gái xinh đẹp. Nhưng điều khiến Đàm Tùng Vận trở nên độc đáo chính là cảm giác mâu thuẫn kia của cô. Cô trông ngọt ngào như một cô gái, nhưng bên trong lại cứng rắn và độc lập. Các diễn viên nam từng hợp tác với cô đã nhiều lần nhắc đến thái độ chuyên nghiệp của cô rất đáng ngưỡng mộ, nhưng cũng khó tiếp cận. Khi quay Under the Power, Nhậm Gia Luân từng nói đùa, xuất chúng được thời đại định nghĩa. Vẻ đẹp, tài năng và sự độc lập của cô không chỉ giúp sự nghiệp của cô thành công mà còn vô tình dựng nên một cái bức tường trái tim khiến người khác khó có thể vượt qua. Nhưng như người hâm mộ đã nói, không phải là không có ai theo đuổi cô ấy. Ngày nay, Đàm Tùng Vận đã học được cách chấp nhận sự cô đơn và tập trung cuộc sống vào việc phát triển bản thân. Biết đâu một ngày nào đó,
khi người có thể sánh bước cùng cô xuất hiện. Mọi lý do không dám theo đuổi sẽ biến mất. Nhưng Đàm Tùng Vận đã chứng minh bằng hành động của mình rằng sự ngọt ngào và mạnh mẽ có thể cùng tồn tại, từ nàng thuần phi ngây thơ trong truyện Chân Hoàng đến nàng Lý Kiến Kiếm kiên cường trong nhân danh gia tộc. Cô đã khiến các nhân vật ăn sâu vào lòng người bằng diễn xuất tinh tế của mình và hoàn thành quá trình lột xác với hình tượng người phụ nữ mạnh mẽ trong Thư Tấn Gia. Phá bỏ định kiến về cô gái chuyên nghiệp. Là một người kín tiếng và hành động theo cách nổi bật, mục đích ban đầu thuần túy đằng sau việc không có bê bối nào. Trong ngành giải trí, nơi của danh vọng và tiền tài, thành tích không scandal của Đàm Tùng Vận có thể được coi. 2023, cô trở thành chủ đề nóng vì sự xuất hiện kín đáo tại đám cưới của bạn thân. Cô mặc áo sơ mi sọc đen trắng và quần jean đơn giản, không hề có chút phong thái ngôi sao nào. Cư dân mạng thốt lên, đây chính là cô gái nhà bên thực thụ. Ở nơi riêng tư, cô thường chia sẻ những bức ảnh chụp mình ở nhà mà không trang điểm trên các nền tảng mạng xã hội, bế chú chó búp bê với nụ cười rạng rỡ và được khen lại quá thực tế không giống người nổi tiếng. Khi nói đến sự nghiệp, cô luôn tập trung vào công việc hơn là sự cường điệu, và thừa nhận rằng sự tự tin của một diễn viên đến từ vai diễn. Cho dù đó là Doan Jinxia lập dị trong Under the Power hay sự phản công trong sự nghiệp của Ninh Men trong Eplicome Direct. Cô luôn để nhân vật của mình lên tiếng thay cô và tích lũy danh tiếng bằng kỹ năng diễn xuất của mình. Từ cô gái nhà bên đến người phần từ kén đến bướm. Quá trình phát triển của Đàm Tùng Vận là một câu chuyện đầy cảm hứng về sự kiên trì. Sinh ra trong một gia đình bình thường, không có tài sản. Nhưng vì đam mê diễn xuất nên cô đã đổ vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Cô bắt đầu sự nghiệp với vai phụ nhỏ trong truyện Chân Hoàng và dần trở thành nữ diễn viên chính. Đối mặt với những nghi ngờ rằng khuôn mặt trẻ thơ hạn chế phạm vi diễn xuất, cô đã chọn phá vỡ định kiến bằng vai diễn, vào vai một nữ doanh nhân sắc sảo và quyết đoán trong gia đình Thư Cẩm. Lời thoại của cô vang vọng và mạnh mẽ, ánh mắt đầy sức mạnh, khiến khán giả phải thốt lên đây vẫn là cô gái ngọt ngào đó sao? Sự biến đổi của cô chứng minh rằng một diễn viên thực thụ không bao giờ được đánh giá bằng ngoại hình. Như một cư dân mạng đã nói, sự dễ thương của cô ấy là một món quà. Nhưng sức mạnh của cô ấy đều